Nên xin miễn thị thực 5 năm hay thẻ tạm trú thâm thân 3 năm cho người nước ngoài? Bạn có đang phân vân giữa hai thủ tục này không? Đây là kênh thông tin và visa nhập cảnh. Mình là Ngân, Tân Vân Lan Travel. Trong video này thì Ngân sẽ chia sẻ một số kinh nghiệm về những cái loại thủ tục để bạn có thể tham khảo cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam nhé. Trước tiên thì bạn cần phải biết được là mục đích sử dụng của hai loại thủ tục này. Thứ nhất là miễn thị thực 5 năm. Miễn thị thực 5 năm này thì sẽ có hai dạng. Một dạng là dạng quyển sổ như thế này, và trong đây là có mặt thông tin. Còn một loại thì là sẽ dán trực tiếp vào hộ chiếu luôn. Đây là quyển dạng sổ. Miễn thị thực 5 năm này thì theo quy định thì sẽ là được giá trị trong vòng 5 năm theo thời hạn của hộ chiếu. Tuy nhiên, mỗi lần nhập cảnh bạn sẽ không được ở quá 180 ngày, tức là 6 tháng. Bởi vì trong miễn thị thực 5 năm có quy định cụ thể tại ở đây. Bạn có thể đọc kỹ phần này để biết nhé. Miễn thị thực 5 năm được áp dụng đối với những trường hợp có thân nhân bảo lãnh như là bố mẹ hoặc là vợ chồng có giấy chứng nhận mối quan hệ. Ngoài ra thì đối với những trường hợp là người nước ngoài đã từng mang quốc tịch Việt Nam rồi thì bạn vẫn có thể xin được miễn thị thực 5 năm để nhập cảnh vào Việt Nam nhé. Video hướng dẫn xin miễn thị thực 5 năm cho người nước ngoài và Việt Nam Ngân để ở phần mô tả, mọi người có thể tham khảo nhé. Thẻ tạm trú này sử dụng như thế nào? Thì khi mà nhập cảnh vào Việt Nam, người nước ngoài cầm thẻ và hộ chiếu để nhập cảnh. Và khi nhập cảnh bằng thẻ tạm trú, bạn có thể ở Việt Nam xuyên suốt từ 2 cho tới 5 năm. Và có một số trường hợp là tới 10 năm. Thì cái đối tượng mà làm được thẻ tạm trú này thì nó sẽ rộng hơn miễn thị thực 5 năm. Ngoài những cái mối quan hệ thân nhân bảo lãnh, bạn còn có thể được những doanh nghiệp Việt Nam, nếu bạn làm việc ở đó, họ sẽ thực hiện bảo lãnh cho bạn ra chiếc thẻ tạm trú này nhé. Ngân có rất là nhiều trường hợp hỏi về thẻ và miễn thị thực. Thì thẻ này là có giá trị trong là 3 năm, còn miễn thị thực đây là 5 năm. Thì khi mà mọi người nghe là 5 năm và 3 năm thì thường mọi người có xu hướng là sẽ chọn miễn thị thực 5 năm trước. Và sau đó thì mọi người lại thực hiện cái thủ tục chuyển đổi từ miễn thị thực 5 năm này sang thẻ tạm trú thâm thân 3 năm. Bởi vì miễn thị thực 5 năm theo quy định đó là sẽ không được tạm trú quá 6 tháng, tức là 180 ngày. Thì khi mà mọi người tạm trú quá 6 tháng sẽ phải thực hiện đi gia hạn. Thì cái việc gia hạn nó rất là bất tiện. Nên là dạo này Ngân thường gặp rất là nhiều trường hợp là muốn chuyển đổi từ cái quyển này 5 năm sang thẻ tạm trú 3 năm. Đó là những trường hợp mà mình hay gặp nhất. Bởi vì giá trị của thẻ tạm trú 3 năm này nó có thể là đi học, mua tài sản, hoặc là có thể đổi bằng lái xe cho người nước ngoài tại Việt Nam. Ví dụ như em bé người nước ngoài hiện tại sinh ra ở Việt Nam và chưa xuất cảnh lần nào hết thì nên tham khảo loại miễn thị thực 5 năm hay thẻ tạm trú thâm thân 3 năm để cho bé đi học được tại Việt Nam. Thì câu trả lời để tư vấn cho bé là bé nên làm thẻ tạm trú thâm thân 3 năm. Bởi vì là thẻ tạm trú thâm thân 3 năm này có thể để bé ở đây đi học xuyên suốt nhé. Còn miễn thị thực này thì nó sẽ hơi bất tiện đối với sau này bé tạm trú 6 tháng phải đi gia hạn một lần. Thì nên làm thẻ tạm trú thâm thân 3 năm. Có một số trường hợp thì trước đây người nước ngoài đã xin được thẻ tạm trú thâm thân 3 năm rồi là do vợ hoặc là chồng người Việt Nam bảo lãnh. Tuy nhiên thì khi mà thẻ tạm trú này nó tới thời hạn rồi và cần cấp lại á, thì hồ sơ thẻ tạm trú bảo lãnh thì cũng đã không còn, giống như là kiểu cô chú đã ly hôn rồi nên là không giấy tờ không đảm bảo nữa để bảo lãnh ra chiếc thẻ tạm trú mới. Nhưng mà người này là Việt kiều thì trên hộ chiếu của họ vẫn để là nơi sinh là Việt Nam, thì họ vẫn có thể làm được miễn thị thực 5 năm này đối với một số Việt kiều Mỹ mà Ngân đã gặp. Trường hợp này thì Ngân đã tư vấn cho chú xin được quyển miễn thị thực 5 năm này để nhập cảnh về Việt Nam trong những lần nhập cảnh tiếp theo rồi. Bởi vì điều kiện hiện tại chú không thể làm được thẻ tạm trú nữa nên là sẽ chuyển sang là sẽ có thể xin được miễn thị thực 5 năm thôi. Khi mà xin được quyển miễn thị thực 5 năm mới này rồi thì người nước ngoài này cần phải thực hiện nhập cảnh lại vào Việt Nam bằng quyển này để có hiệu lực, chứ không thị thực nó không nối tiếp từ thẻ cũ sang miễn thị thực mới nhé. Đó là những trường hợp mà Ngân gặp phải khi tư vấn cho khách hàng mà không biết chọn loại thủ tục nào. Còn bạn có khó khăn hay thắc mắc gì về thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam không? Hãy comment bên dưới để Ngân có thể hỗ trợ bạn nhé. Để cập nhật thông tin và thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam, bạn hãy đăng ký và follow kênh Tân Vân Lan nhé.